Chiều nay đi bơi lại có gặp mấy bạn bơi cùng nữa rồi. Wow, có phao bơi luôn. Wow. Xin chào các bạn. Rồi xong, vui luôn nha. Trời, chơi phao đồ dữ vậy? Không. Con ra đây bơi. Đi ra đây tập luyện. Không, không, không. Đấy. Không. Đúng rồi. Trời ơi. Của nó. Mỗi em sẽ được ôm một cây. Trời ơi, có nó kìa. Bơi lội mà làm gì vậy ta? Tập bơi nào. Bơi đi. Thấy Honey bơi chưa? Honey con bơi kéo thuyền à? Phải tập luyện đó, như vậy đó các bạn ạ. À.